Tại sao anh ta lại ở đây? An ninh khu này bị sao vậy? Ngay cả ăn xin cũng được phép vào. Cháu biết hắn ta. Hắn đã làm phiền cháu suốt cả ngày hôm nay. Đuổi thế nào cũng không đi. Được lắm. Uổng công tôi si tình với cô. Cô lại muốn mưu sát chồng mình. Anh nói nhảm gì vậy? Sao anh biết địa chỉ nhà tôi? Với lại khi tôi đi ra, anh rõ ràng vẫn còn đang ngủ. Làm sao anh có thể đến đây trước tôi? Anh có phải là quỷ không? Thật tốt. Còn về địa chỉ nhà của cô, tôi bấm ngón tay là biết ngay. Cậu bé, nếu cậu có khả năng như vậy, vậy thì cậu bấm tay tính thử xem tôi họ gì. Nếu không thì tính tình của tôi không tốt lắm đâu. Biết điều thì biến mất khỏi tầm mắt tôi ngay lập tức. Chuyện này giống như việc ăn và uống nước, đơn giản như nhau. Đừng khoe khoang. Nếu cậu thực sự có thể tính ra, tôi tuyệt đối không cản cậu. Anh cứ tùy tiện viết một chữ xuống đất đi. Ngài đây, họ Vương. Anh giải thích cho tôi nghe xem. Chữ môn này, bên trên một nét ngang, bên dưới một nét ngang, ở giữa là một cái chốt cài ngắn, nét sổ lại có một khe hở. Đây, chẳng phải là chữ Vương sao? Anh thật là thú vị. Cái chữ môn đó, mỗi bên còn có một nét sổ nữa mà. Sao anh không nói là họ Điền đi? Đúng vậy, vẫn là Uyển Nhi thông minh. Tôi tại sao không họ Điền mà lại họ Vương? Ngài thật sự muốn biết sao? Có gì cứ nói thẳng, được. Tổ tiên của ngài họ Điền, nhưng sau đó vì chạy nạn đã đổi sang họ Vương. Sau đó thì sao? Gia cảnh nhà các người liền trở nên hưng thịnh lên. Tôi không nói sai chứ? Đại sư, vừa nãy là tôi mạo phạm rồi. Chú Vương, sao đến cả chú cũng thế? Bởi vì cậu ấy nói đúng mà. Tổ tiên tôi quả thật là họ Điền. Anh đúng là một tên thần côn mà. Chữ môn vốn là chữ Điền, nhưng hai bên dựa vào tường thì đại diện cho việc bị cố định lại. Cộng thêm trên cổ anh có một nốt ruồi màu đen. Nốt ruồi này là nốt ruồi tổ tiên nghèo khó. Do đó, tượng trưng cho chú Vương đây, tổ tiên là nghèo khó lận đận. Nếu tôi không tính sai, gia đình họ Vương thời xưa đã gặp được một vị thật sự có bản lĩnh. Thầy xem số đã nhờ xem một quẻ. Cao nhân chỉ điểm nói rằng nếu muốn phát đạt, trước hết phải di rời, sau đó phải đổi Điền thành Vương. Từ đây, Điền tử liền trở thành vương sống. Hưng thịnh tuyệt đối không phải chuyện khó khăn gì. Đại sư nói đều là sự thật cả. Mặc dù không hiểu, nhưng cảm thấy rất lợi hại. Anh có thể dạy tôi không? Được thôi. Vậy cô sinh cho tôi một đứa con trai đi, tôi có thể xem xét, dạy cho cô chút ít. Cút đi. Sau này chúng ta là người một nhà rồi, tôi sẽ theo Uyển Nhi, gọi chú một tiếng chú Vương. Gần đây chú có phải là cách một khoảng thời gian lại gặp ác mộng một lần không? Sau khi tỉnh dậy, toàn thân lạnh lẽo, vô lực. Đi bệnh viện kiểm tra, lại không kiểm tra ra bệnh gì cả. Nhắc chú một câu, đây không phải là bệnh. Chú vào ngày 16 tháng 9 hàng năm đến chỗ đó đốt chút tiền giấy. Vợ ơi, đợi anh với. Vợ ơi, đợi anh với. Nhà em lớn thế, sau này tôi phải nuôi một con chó trước đã. Nếu anh dám nuôi chó, tôi sẽ thiêu mất mạng nó trước. Nhà có khách rồi. Lâm tổng đây đã mời một thầy phong thủy. Không biết gặp phải tà khí gì. Trong tình hình thị trường rất tốt, tình hình nhà họ Lâm lại càng ngày càng tệ, liên tục thua lỗ, rất không thuận lợi. Nếu biết sớm là cậu sẽ đến thì đã không cần mời rồi. Được, vậy chúng ta đi xem thử đi. Ông Lưu, đây là 2 triệu, xin ông nhận cho. Ông chủ Lâm, xin ông cứ việc yên tâm đi nha.
Bức tranh sơn thủy trấn viên này là do lão già này mất 81 ngày, dốc hết tâm huyết mà làm thành. Mặt sau có dán bổ phúc được gia trì thần chú của Thái Sơn lão quân, treo ở công ty. Trên bức tường đối diện chính diện là có thể vận may kéo đến. Không quá nửa năm, việc làm ăn nhất định sẽ ngày càng phát đạt. Xin ai đó tự giác một chút, rời cái đầu cún ra đi. Anh xem người ta kia, nhìn cái là biết có phong thái tiên nhân đạo cốt. Còn anh thì sao? Coi như là cùng nghề đi, mà lại ăn mặc rách dưới thế này. Ông bố vợ gặp mặt lần đầu của tôi đây. Đúng là có tiền đốt chơi mà. Bán bức tranh nát này cho tôi còn thấy đắt nữa là. Nếu ông ta cho không tôi thì tôi còn có thể xem xét. Cái giấy của ông ta ấy, sờ vào mềm mềm mịn mịn, lau mông cho tôi thì vừa đẹp. Thằng nhóc danh con từ đâu ra thế, trốn trong bóng tối nói xấu lão già này. Lão già, tôi khuyên ông cầm lấy bức tranh nát này của ông, cút xéo đi cho nhanh. Con rể Triệu Phỉ lần đầu gặp nhạc phụ, lúc đến không chuẩn bị quà, nhưng mà những gì ông mong muốn tôi có thể trong vòng nửa tháng giải quyết cho ông. Con rể Uyển Nhi, con với cái tên này, thế này là đã tự định chung thân rồi. Bố là hắn thứ mặt dày mày dạn xông vào, còn nói bố sẽ chào đón hắn. Ngay cả chú Vương cũng hết cách với cái tên vô lại này. Con chuyện là Lâm tổng, vị đại sư trẻ tuổi này tên là Triệu Phỉ, bản lĩnh đặc biệt lớn. Nhưng tôi lại không hiểu tại sao hắn luôn tự xưng mình là con rể của ông. Răng còn chưa mọc đủ, ngươi đã dám nói năng hoanh hoang, dám nói tranh của ta là tranh nát. Nếu ngươi có thể dễ dàng đảo ngược tình thế suy tàn của nhà họ Lâm, ta Lưu Mẫu đây sẽ trực tiếp lấy cái chậu úp lên đầu. Lời này là thật sao? Thật, thật hơn cả vàng thật. Được, nhưng nhóc con ngươi đã phạm vào quy tắc của giới này rồi. Nếu ngươi làm không được, biết phải làm sao rồi chứ. Lúc đó cứ tùy tiện chọn một cái trong này, cắt đi là được. Được, xin hỏi đại sư là muốn thay đổi như thế nào tình cảnh hiện tại của nhà họ Lâm đây? Nếu có gì cần cứ nói một tiếng, tôi nhất định sẽ hết lòng phối hợp. Được, tôi cần một cái sảnh. Cái nhỏ thôi, thằng nhóc này lẽ nào muốn đánh người? Đâu cần căng thẳng thế chứ. Tôi chẳng qua chỉ là phá một cục phong thủy ngầm thôi mà, chứ chưa nghĩ đến chuyện đánh nhau với ông. Nhóc con, xem phim Hồng Kông nhiều quá rồi phải không? Muốn phá cục phong thủy của tôi? Lão già này nghiên cứu huyền học nhiều năm, đạo hạnh sâu đến mức dọa mất mạng cậu đấy. Tôi cũng không thấy căn nhà này chỗ nào có thể cần dùng đến sảnh. Vậy thì tìm cho cậu ta một cái sảnh đi. Sang phải 3 thước 7 tấc, xuống dưới 10 cm. Nguồn gốc tai họa khiến Lâm gia suy tàn chính là ở đây. Tôi bắt đầu đào đây. Anh chắc chắn là ở đây thật không? Tuổi không lớn, ra vẻ đạo mạo, còn ra dáng lắm đấy. Lát nữa xem cậu ta hết trò. Làm sao mà kết thúc? Ông già lừa đảo này nói nhiều thật đấy. Tôi nhớ phủ Thăng Long này lúc mới xây xong, tôi đã mua và chuyển vào ở rồi. Hoàn toàn không biết ở đây còn có thứ gì cả. Lâm tổng, bây giờ ngài đã tận mắt chứng kiến đại sư lợi hại đến mức nào rồi chứ? Một bên chỉ dựa vào một cái sảnh đã phát hiện ra manh mối, một bên thì cầm bức tranh đòi ra giá luôn. So sánh thế này, ai thật ai giả rõ như ban ngày. Chỉ là đào một cái hố thôi mà. Xem các người bị lừa kìa. Cái này thì liên quan gì đến việc xoay chuyển
tình thế suy tàn của Lâm gia chứ? Lưu lão tiên sinh, ông có nghe câu này bao giờ chưa? Gọi là chưa thấy quan tài, chưa đổ lệ. Thứ thực sự khiến Lâm gia đi xuống, căn bản không phải cái hố này, mà là vật bên trong cái hố này. Đại sư, đây là... Cái này gọi là mã sa lạc tài. Đừng xem vật này nhỏ, nhưng nó có thể thay đổi tài vận của một gia đình. Nếu đầu ngựa hướng vào trong, lại kết hợp với cục phong thủy này, thì quả thực là thêu hoa trên gấm. Muốn không tài lộc dồi dào cũng khó đấy. Nhưng mà ông thử nghĩ xem, nếu đầu chiếc xe ngựa này hướng ra ngoài thì sẽ là tình huống gì? Đại sư, ngài nói vậy tức là có người cố tình phá hoại, làm hỏng phong thủy của căn nhà này, lợi dụng chiếc xe ngựa đồng này để kéo tài lộc của Lâm gia chúng tôi ra bên ngoài, nên mới ngày càng sa sút. Đây chỉ là một phần thôi. Tuy nhiên, với thế lực và tài lực hiện tại của Lâm gia, chỉ dựa vào chiếc xe ngựa nhỏ này vẫn chưa đủ để khiến Lâm gia đến mức tổn thương gân cốt như bây giờ. Tuy nhiên, ông xem trên lưng này khắc chữ gì? Một chữ mã, một chữ thị. Mã thị. Đúng vậy, đúng là mã thị. Cái này nghĩa là gì vậy? Em hôn anh một cái đi rồi anh nói cho. Đồ lưu manh. Mã thị, lúc Khương Tử Nha 72 tuổi, đã cưới vợ. Nhưng hai người không sống tốt được mấy ngày, đã đường ai nấy đi. Sau này, khi Khương Tử Nha câu cá ở Trực Câu, đã câu được Chu Văn Vương, phát huy tài năng lớn. Khi phong thần, Mã thị cũng mặt dày đến xin phong thưởng. Khương Tử Nha không chịu nổi sự quấy rầy, nên đành phong Mã thị làm thần nghèo. Cho nên thần nghèo đó lại kéo tài lộc đi ngược lại, mới phá hỏng phong thủy tốt đẹp này. Trẻ con có thể dạy dỗ được. Đại sư, vậy cái thần nghèo kéo tài lộc đi ngược lại này phải hóa giải thế nào đây? Chung ai buộc thì người đó cởi. Thứ nhất, phải tìm được kẻ chủ mưu. Thứ hai, bảo hắn theo quy cách này khắc một vị thần tài, rồi chôn xuống đất mới được. Vậy làm sao tìm được người này đây? Nhà họ Lâm là sau khi chuyển vào Thăng Long Phủ mới bắt đầu đi xuống đúng không? Đúng vậy. Vậy bây giờ ông thử nhớ lại xem, lúc sửa chữa nhà, liệu có đắc tội với người thợ nào không? Lưu tiên sinh, ngón tay này của tôi xem như giữ được rồi nhỉ? Vô lượng thiên tôn. Giữ được rồi. Vậy thì việc lấy cái chậu úp lên đầu người này phải giải quyết thế nào đây? Đại sư, ngài xem, căn nhà sang trọng thế này, tìm đâu ra cái chậu chứ? Hay là hôm khác chúng ta mang roi mây, mang cái chậu? Xin tội, nghĩ hay thật đấy. Bảo người giúp việc nhà cô tìm một ít thứ đó của người tới. Thật sự không được thì của chó cũng được. Anh dựa vào cái gì mà ra lệnh cho tôi? Cô, tôi đi tìm. Khoan đã. Uổng công tôi sống hơn 50 năm, suýt chút nữa bị cậu lừa rồi. Trước đó cậu nói thế nào nhỉ? Chỉ trong chốc lát là có thể xoay chuyển tình cảnh nhà họ Lâm. Bây giờ, cho dù cậu đã tìm ra nguồn gốc, nhưng vẫn chưa tìm được người đặt thứ đó. Nói gì đến xoay chuyển? Thật sao? Cái gì? Ký rồi. Tốt quá rồi. Tôi sẽ ghi công đầu cho cậu. Đại sư, thật sự là nhờ có ngài cả. Vừa mới đưa cái xe ngựa này ra, dự án hợp tác lợi nhuận hơn 1 tỷ đã đến rồi. Cái này tôi đã mất hơn nửa năm trời này nỉ. Đến công ty xuyên quốc gia đó, một cái liếc mắt cũng không thèm nhìn tôi. Bây giờ thì sao? Còn nói gì nữa? Thiên sư đại thiếu gia, tôi Lưu Kim Phúc tuy là một kẻ lừa đảo, nhưng tôi cũng cần thể diện chứ. Thật sự không muốn bưng bô vệ sinh. Anh tha cho tôi đi. Anh đưa ra điều kiện gì tôi cũng chịu thua. Thế này đi, hôm nay tôi khá rảnh, tôi cũng không muốn ở nhà họ Lâm ăn bám. Tôi xem tướng mạo của anh là người làm ăn buôn bán. Làm nghề buôn bán gì? Thiên sư quả là thần toán mà.
Tôi có một tiệm đồ cổ ở đường Đinh Giáp, đóng cửa lâu rồi. Thời buổi này, thông tin phát triển, các loại kiến thức phổ thông, con người đều trở nên tinh danh hơn, rất khó làm ăn. Nếu không, tôi cũng sẽ không liều lĩnh đến nhà họ Lâm mà lừa đảo. Được, từ bây giờ, quyền sở hữu tôi chiếm 7 phần, anh chiếm 3 phần. Anh có bằng lòng không? Tôi cho anh hết cũng được. Kim Phúc, theo sau tôi mà làm ăn. Những thứ khác tôi không dám đảm bảo, nhưng chắc chắn tốt hơn mấy chiêu lừa gạt của anh nhiều. Bình thường tôi phải đưa vợ đi học, cần có người quản lý cửa tiệm. Vốn dĩ nghĩ cho anh 3 phần, để anh húp chút cháo. Anh chắc chắn muốn cho tôi hết không? Chuyển hết cho anh. Số 17 đường Đinh Giáp, tôi đợi ngài đại sư ở đó. Cút đi. Tôi đi ngay đây, tôi đi ngay đây. Đã nhớ ra chưa? Hồi trước lúc sửa sang nhà cửa, có một người thợ và một người bảo vệ của chúng ta đã xảy ra cãi vã, còn bị đánh bị thương phải nằm viện mấy ngày. Đến cả tiền công đó đều bị công ty trang trí nội thất đó khấu trừ đi một nửa. Vốn dĩ cảm thấy là chuyện nhỏ như hạt vừng, cho nên không để tâm. Vậy rất có thể là người thợ này. Đây là vừa bị đánh vừa bị trừ tiền, không chơi nhà họ Lâm các người mới là lạ. Lão Vương, anh đi tìm lại cái năm đó, công ty trang trí nội thất, hỏi thăm về người thợ đó, địa chỉ nhà. Được. Sau khi ăn cơm xong, chúng ta mang thêm ít tiền mặt, đích thân đến tận nhà xin lỗi. Nếu người ta không muốn khắc cho ngài, cũng đừng ép buộc nhé. Đại sư, tôi có một điều không hiểu lắm. Xin hỏi, ý định đến đây lần này của ngài là gì? Gọi đại sư thì khách sáo quá. Ngài cứ gọi tôi là Tiểu Phỉ đi. Thật ra thì tôi cũng không muốn đến lắm, nhưng mà sư phụ tôi lại nói gì đó, nào là hôn ước từ bé gì đó. Không có cách nào khác. Hôn ước từ bé. Sư phụ cậu là Lý Tam Cước, Lý Thiên Sư. Cậu có tín vật không? Thanh Nhi, sư phụ nói đây là ảnh mẹ vợ của tôi, bảo tôi dựa vào ảnh mẹ vợ đến tìm Lâm Uyển Nhi. Hiển tế, Lý Thiên Sư, sức khỏe thế nào rồi? Cảm ơn nhạc phụ đã quan tâm, vẫn khá tốt. Thế này đã bắt đầu gọi hiển tế nhạc phụ rồi sao? Triệu đại sư này, tối nay sắp xếp thế nào? Tắm rửa thay quần áo đi, đưa về phòng tôi. Chú Vương yên tâm, cháu tuyệt đối sẽ không để hắn được lợi đâu. Chắc chắn ngủ trên giường cháu. Chắc chắn, chú Vương yên tâm đi, cháu có chừng mực mà. Hai đứa còn trẻ, phải chú ý an toàn. Chú Vương, chú nói gì vậy? Xem hôm nay anh làm sao thoát khỏi ma trường của tôi. Dù là người thông minh trăm điều tính toán, cũng có lúc sai lầm. Không ngờ Triệu Phỉ ta hôm nay lại trở nên như thế này. Ta về ăn nói với sư phụ sao đây? Anh la lối cái gì chứ? Anh nghĩ nhiều rồi đấy. Bổn tiểu thư khó khăn lắm, mới ngủ được một lát. Lúc nào anh tỉnh không được, cứ nhất định phải tỉnh vào lúc này. Lâm tiểu thư giở trò lưu manh, cầm miệng. Tôi nói cho anh biết nhé, hôm nay nếu anh không nói rõ chuyện chúng ta đã định hôn ước cho tôi biết, tôi sẽ đánh mất mạng anh. Vợ ơi, em thế này sẽ bị bỏ đấy. Em dịu dàng một chút đi, đừng ép tôi làm thật. Phản ứng sinh lý bình thường thôi mà, vợ ơi. Vợ ơi, em quay lại đi. Thả tôi ra, tôi buồn tiểu.
Buồn tiểu. Buồn tiểu lắm, có ai không? Cứu tôi với. Buồn tiểu quá. Có ai không? Chuyện gì vậy? Tôi lên xem sao. Xin lỗi. Chuyện riêng của tôi và Uyển Nhi cứ tạm gác lại đã. Đã gặp được người thợ kia chưa? Hắn bị điên rồi, thần trí không tỉnh táo. Vâng. Chúng tôi theo địa chỉ đã tìm thấy cái thôn nhỏ hẻo lánh đó. Sau khi đến nơi, người thợ này đang ở trên đất, bẩn thỉu vô cùng, vừa bò vừa chỉ lên trời, cười điên dại. Theo lời những người già trong thôn thì người thợ này mấy năm trước bị xe tông, bị phế mất chi. Sau khi được đưa về nhà thì thành người điên. Thiện ác cuối cùng cũng có báo ứng. Thôi vậy, cứ để ta điêu khắc. Hiển tế, con cũng biết điêu khắc sao? Vâng, Uyển Nhi đâu rồi? Chúng tôi ra ngoài từ sáng sớm. Con bé này chắc là ở trường. Tôi gọi điện hỏi xem. Chủ tịch, tiểu thư Uyển Nhi xảy ra chuyện rồi. Không hay rồi, Uyển Nhi xảy ra chuyện rồi. Vừa nãy bạn cô ấy nói Uyển Nhi ở trường bị thổ huyết, đã được đưa đến bệnh viện, bây giờ đang cấp cứu. Thế nào rồi? Giáo sư Cao đang đi công tác ở Yến Kinh. Vậy thì mau tìm người khác. Anh chính là cái tên ăn hiếp Uyển Nhi hôm qua phải không? Anh thay đổi diện mạo thế này, vừa nãy tôi còn hơi không dám nhận ra. Sao anh còn có nhã hứng ở đây chơi điện tử vậy? Anh không lo lắng chút nào sao? Vậy thì liên quan gì đến cô? Quả nhiên, con gái tóc ngắn đều là hổ cái. Mặc dù nói trông cô khá đáng yêu, nhưng ăn nói thì thô lỗ, tính tình tệ, hở chút là động tay động chân. Chắc không gả đi được đâu. Phòng phẫu thuật. Ai là người nhà bệnh nhân? Người bên trong là vợ tôi. Tôi là cha của cô ấy. Đây là giấy báo nguy kịch. Ký đi. Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi, nhưng tình trạng bệnh nhân tiếp tục xấu đi. Bây giờ nhịp tim đã rất yếu. Từ hai bàn tay đến hai cánh tay của cô ấy, da trên mạch máu đều nổi lên những đường đen kỳ lạ, đang lan dần lên thân và đầu. Giống như trúng độc, lại không giống. Tình trạng bây giờ thế này, đã không còn cần thiết phải cấp cứu nữa. Dự kiến khoảng nửa tiếng nữa sẽ xuất hiện việc não tử vong. Vẫn nên chuẩn bị hậu sự đi. Không thể nào. Lang băm, tôi là Lâm Tiêu Long. Mau gọi tất cả bác sĩ giỏi của bệnh viện các ông đến cứu con gái tôi. Xin hãy rút lại hai chữ lang băm. Nếu các ông tìm được người giỏi hơn thì cứ mời người khác đi. Chuyện này không liên quan đến bác sĩ. Yên tâm đi, có tôi ở đây, Uyển Nhi nhất định sẽ không sao. Đúng, Tiểu Phỉ, Uyển Nhi, nhờ cậu đấy. Yên tâm đi, chàng trai trẻ, tình trạng bây giờ thế này tôi thấy nhiều rồi. Mọi việc đã đến nước này, hãy chấp nhận hiện thực đi. E rằng chỉ có thần tiên đến mới có thể cứu sống cô gái bên trong. Nếu trên đời này có thần tiên thì đó chính là tôi. Bây giờ ngắt hết tất cả thiết bị trên người cô ấy, đẩy ra hành lang đi, tôi sẽ cứu. Nghe lời cậu nói, chẳng lẽ cậu cũng là bác sĩ? Tình trạng đã thế này rồi, cậu còn muốn cứu cô ấy sống lại sao? Tôi không phải bác sĩ, nhưng tôi có thể cứu cô ấy. Vậy cậu cũng không thể làm bừa. Thứ nhất, quy định không cho phép. Thứ hai, bây giờ bệnh nhân đang nguy kịch. Nếu thật sự xảy ra chuyện gì thì trách nhiệm sẽ thuộc về ai? Chú Vương, làm theo lời tôi nói đi, đẩy Uyển Nhi ra ngoài. Được, các ông không được vào, tránh ra. Tôn trọng y đức, coi trọng y học. Sớm muộn gì các ông cũng gây ra họa lớn. Bác sĩ Hứa, ông không thể đi được. Bây giờ chỉ còn lại một mình ông là bác sĩ có uy tín. Ông mà đi, Uyển Nhi sẽ thật sự xong đời. Lão lang băm này đã tuyên án tử cho bạn thân của cô rồi. Cô còn cầu xin ông ta làm gì? Được thôi, vậy tôi muốn xem thử. Tình trạng đã thế này rồi, cậu làm thế nào để khiến người mất sống lại?
Bùa chú thế mạng trong thuật giáng đầu Nam Dương, đúng thật là tâm địa độc ác. Dùng mạng của Uyển Nhi để kéo dài mạng sống cho mình. 3 năm tuổi thọ của Uyển Nhi mới có thể cho kẻ thi triển bùa chú đó tăng thêm 1 ngày thọ nguyên. Uyển Nhi hết thọ nguyên thì đổi sang người khác. Cứ thế này thì rốt cuộc sẽ hại mất mạng bao nhiêu người đây? Thế nào rồi, còn hy vọng không? Không vấn đề gì. Đồ lưu manh. Dừng tay. Cậu, một thằng nhóc mới hơn 20 tuổi đầu, không biết trời cao đất dày. Kim châm này không có công lực hơn chục năm thì không thể châm trúng huyệt đạo được. Chẳng lẽ cậu 8-9 tuổi đã bắt đầu học châm cứu rồi sao? Nếu tôi nói tôi 3 tuổi đã bắt đầu học châm cứu, ông cũng sẽ không tin. Tôi không quan tâm cậu mấy tuổi học châm, chỉ muốn nghiêm túc nói với cậu một câu. Bây giờ dừng tay vẫn còn kịp. Cậu không phải đang cứu người, cậu đang hại cô ấy đấy. Nhanh quá. Huyệt Bách Hội, huyệt Thần Đình, huyệt Thái Dương, huyệt Nhĩ Môn, huyệt Tình Minh. Lão hứa, những huyệt đạo này không đúng rồi. Cậu châm kim nào cũng vào tử huyệt. Cậu không phải đang cứu người, cậu đang lấy mạng người. Lấy mạng, coi như vậy đi. Tiểu Phỉ. Uyển Nhi nó, 1 phút. Chưa đầy 1 phút, Uyển Nhi sẽ tỉnh lại. Chưa đầy 5 phút, những đường chỉ đen trên người cô ấy sẽ biến mất hết. Tôi cảnh cáo cậu, hôm nay nếu Uyển Nhi có chuyện gì, cậu chính là hung thủ. Cô bạn thân là cô cũng khá tốt đấy chứ. Tôi thật sự thay mặt Uyển Nhi cảm ơn cô. Bạn thân tốt. Ăn nói hoanh hoang. Còn nói 5 phút là không sao. Cậu tưởng mấy chục năm y học của tôi là tự nghiên cứu ra hết hả? Mau nhìn kìa, những đường chỉ đen trên người cô ấy biến mất rồi, sắc mặt cũng tốt hơn rồi. Tôi bị làm sao vậy? Không sao rồi, Uyển Nhi. Là cái tên khốn đó đã cứu cậu. Tên khốn? Là người đàn ông của cậu đã cứu cậu. Người đàn ông khốn nạn của cậu đã cứu cậu. Người đàn ông của tôi, sao ngay cả cậu cũng thế? Alo, đây là trung tâm báo án. Xin hỏi có gì cần giúp đỡ không? Không có gì, gọi nhầm rồi. Vị đại sư này, lão hủ thật sự có mắt không tròng. Trước đây, lão hủ không biết Thái Sơn mà mạo phạm ngài, suýt chút nữa làm lỡ tính mạng của đứa bé này, còn mong ngài rộng lòng tha thứ. Đại sư không dám nhận. Tuy nhiên, chuyện ngài vừa rồi ngăn cản tôi có thể hiểu. Sự rộng lượng của đại sư khiến Hứa Mỗ vô cùng hổ thẹn. Quan sát thủ pháp châm kim của ngài vừa rồi, nhanh mà quỷ dị. Đây chính là đã thất truyền từ lâu, Quỷ môn cửu châm, lại còn châm vào 9 đại tử huyệt trên đầu. Liệu có phải là thượng cửu châm của Định Càn Khôn không? Lão tiên sinh lại hiểu được đạo lý trong đó. Tôi nghe gia sư nói qua, bộ quỷ môn cửu châm này có 4 phần: Định Càn Khôn, Tiệt Minh Phủ, Phá Luyện Ngục, Đạp Tra Quan. Mỗi phần chỉ có 9 châm, mà huyệt đạo được châm đều đi ngược lại đạo lý thông thường, huyệt chí mạng. Nhưng nghe sư phụ nhà tôi nói, môn y thuật tuyệt học này đã thất truyền từ thời nhà Minh rồi. Nhưng không ngờ lại tái xuất giang hồ ở chỗ đại sư. Môn tuyệt học này quả thực đã thất truyền trong y thuật, nhưng ở đạo môn chúng tôi, môn tuyệt học này vẫn còn tồn tại. Vãn bối Hứa Thừa Phong kính xin thần y nhận tôi làm đồ đệ. Bái sư thì không dám nhận. Với tướng mạo nghiêm nghị nhưng lòng nhân hậu của ông, công đức vô lượng, chắc hẳn đã cứu sống vô số người. Làm sao có thể bái tôi, một đứa còn chưa mọc đủ lông, phận tiểu bối này làm sư phụ chứ? Người ta là thầy. Y thuật của tôi 10 mấy năm trước đã không còn tiến bộ nữa rồi. Chỉ có ngài đã cho tôi thấy hy vọng tiếp tục tiến bước. Không dám nhận. Y thuật của chính tôi vẫn chưa nghiên cứu rõ ràng, làm sao tôi có thể làm sư phụ cho người khác được chứ? Vậy thì sư phụ tôi một lòng ẩn mình. Ông đừng nghĩ nữa nhé. Chú Lâm, con rể xin phép đi trước. Nhớ đừng rút kim trên đầu xuống nhé. Trong vòng 1 tiếng đưa Uyển Nhi về nhà. Con cần điều trị thêm cho cô ấy. Được.
Ai đấy? Đại sư, tôi là Hứa Thừa Phong. Không nhận đồ đệ. Không nhận đồ đệ. Sư phụ tôi cũng không nhận đồ đệ. Nếu ông không có chuyện gì khác, tôi cúp máy đây. Khoan đã, tôi không bái sư có được không? Cậu khoan hãy cúp máy chứ. Vậy ông nói xem ông còn chuyện gì nữa? Thì là, đại sư, chủ nhật tuần này ngài có thời gian không? Tôi muốn mời ngài đi. Ông nói gì thế? Sao tôi không nghe thấy gì nữa vậy? Alo. Tín hiệu ở đây không tốt, tôi cúp máy đây. Trừ khi đầu óc tôi có vấn đề. Bằng không, tôi kiên quyết sẽ không chọn hẹn riêng với một ông già. Huyết chú thế mạng mà Lâm Huyền Nhi bị hạ chính là phi dáng. Trong thuật dáng đầu Nam Dương, để hạ phi dáng cần có 3 điều kiện. Thứ nhất là vật chứa, ví dụ như gương kính, vật độc. Thứ hai là bát tự sinh thần của mục tiêu. Thứ ba, cần động tay động chân vào một món đồ, ví dụ như móng tay, tóc, tất. Loại tiếp xúc trực tiếp với cơ thể. Hoặc là hoa trong phòng ngủ, gối đầu đều được. Thiếu một thứ cũng không được. Hiện giờ cần tìm chính là món đồ bị tên dáng đầu sư này động tay động chân vào. Món đồ này chắc hẳn ở trong phòng của Lâm Uyển Nhi. Tổ sư ra trên cao. Tội lỗi, tội lỗi. Tôi đây cũng là lần đầu tiên lục tủ quần áo của phụ nữ, lại còn là vì cứu cô ấy. Có công không có tội mà. Có công không có tội. Lẽ nào ở trên giường? Lực Long Dương. Khai. Quả nhiên ở đây. Không hay rồi, vật dáng bị phát hiện. Ta còn tưởng là đạo sĩ Hoa Hạ nào lợi hại lắm, không ngờ lại là một tên nhóc miệng còn hôi sữa. Một thằng danh con. Không sao cả. Khi màn đêm buông xuống, chính là lúc người mất mạng không toàn thây. Cút. Một tiểu quỷ cũng dám đến rình mò. Thật là chán sống rồi. Đừng động. Cúi đầu xuống. Bây giờ cảm thấy thế nào rồi? Ngoài việc người hơi mềm nhũn, không có gì khác. Nghe nói là anh đã cứu sống tôi khi tôi sắp mất mạng. Thế nào? Cảm động không? Hay là lấy thân báo đáp đi. Tên lưu manh thối, anh làm gì vậy? Tên này tuy lời nói cợt nhả, nhưng dù sao cũng đã cứu mạng mình. Hơn nữa còn có bản lĩnh thần kỳ. Trông cũng không xấu, vóc dáng lại tốt. Nếu một người đàn ông như vậy làm chồng của mình, dường như... Anh, chuyện sáng nay, xin lỗi nhé. Tôi không cố ý. Tôi biết cô là cố ý mà. Anh. Chú Vương, nha đầu, hãy nắm bắt cơ hội tốt nhé. Lâm gia ở Giang Bắc thì đúng là có chút trọng lượng đấy, nhưng đặt vào trong cả Hoa Hạ thì căn bản không đáng nhắc tới. Còn có hôn ước từ nhỏ với Triệu đại sư, nói ra thì là chúng ta trèo cao rồi.
Con đâu phải là đồ xấu xí. Cái tên xấu xí đó có hôn ước từ nhỏ với con mới là hắn trèo cao đấy chứ. Cái này đều bị lục tung hết rồi. Cái tên vô lại khốn nạn này còn có cái sở thích này nữa. Động xong cũng không biết trả lại nguyên trạng cho ta. Quá đáng thật đấy. Đồ của đại sư chúng tôi chỉ dịch chuyển vị trí thôi. Đồ đạc thì một thứ cũng không dám động vào, vẫn còn nguyên cả. Chú cầm điện thoại đi, cháu đọc chú ghi. Hoàng tiểu 10 lít, bột ngũ cốc 2625g, giấy tuyên xếp trồng dày 333cm, máu gà trống 375g. Được, ghi lại hết rồi. Chú Vương, vậy làm phiền chú rồi. Mau đi chuẩn bị đi, lát nữa cháu cần dùng. Lâm Uyển Nhi, mau lại đây. Tôi sắp trị liệu tiếp cho cô rồi. Lại đây đi, bây giờ tôi là bác sĩ của cô. Cái thứ này cũng có thể chữa bệnh sao? Ít nói nhảm đi, cởi quần áo ra. Anh muốn làm gì? Cô nhớ kỹ, bây giờ chúng ta không chỉ là quan hệ vợ chồng, mà còn là quan hệ bác sĩ và bệnh nhân. Ai là vợ chồng với anh hả? Bệnh này cô muốn chữa hay không muốn chữa? Muốn sống hay muốn mất mạng đây? Anh bớt dọa người đi. Có anh ở đây, tôi còn mất mạng được chắc. Quỷ mới tin. Tôi nhất định phải cởi ra mới chữa được sao? Cũng không phải. Anh đùa dẫn tôi đấy hả? Anh bắt nạt con gái như vậy, anh thấy có ý nghĩa không hả? Tôi chỉ muốn xem thói quen của cô thôi. Xác định từ thói quen của cô là chữa từ chân cô trước hay là chữa từ tay cô trước. Vậy bây giờ ngươi biết chưa? Chữa từ chân trước. Dẫm lên trên. Là chữ của Phạn Bang. Cô chắc chắn? Tôi chắc chắn. 1 tháng trước tôi mới đến đó. Tôi đã thấy chữ này. Vậy có người nào đã đưa cho cô thứ gì đó, hoặc cô đã mang thứ gì từ đó về không? Lúc đó tôi ở đó, gặp một người ăn xin trung niên. Trước ngực ông ta đeo một tấm ảnh. Trên đó là một cô gái trạc tuổi tôi. Cô gái đó bị bệnh ngoài da rất đáng thương. Lúc đó tôi đã cho ông ta một khoản tiền lớn. Người đó biết nói tiếng Hán. Sau khi cảm ơn tôi điên cuồng, còn nói con gái ông ta bệnh nặng không có gì báo đáp. Tặng tôi một cái gương nhỏ khảm đá màu. Lọn tóc đó chắc là bị thầy bùa điều khiển gương lấy từ trên đầu cô xuống. Tóc gì? Những thứ khác cô không cần bận tâm. Điều tôi muốn nói với cô là mặc dù bùa đã phá, nhưng dương thọ trên người cô vẫn chưa về vị trí cũ. Cơ thể vẫn còn rất yếu, cần phải bồi bổ thật tốt. Bồi bổ thế nào? Lúc tôi đến có mang theo một bao tải thuốc bắc, vốn là để tặng cô. Nhưng lát nữa tôi lấy ra vài cây trước để luyện cho cô, luyện ra nguyên khí hoạt. Cơ thể cô sẽ không còn mềm nhũn nữa. Còn về phần dương thọ đã mất, tôi sẽ giúp cô lấy lại. Luyện đan sao? Cũng đúng. Trên thế giới này, ngay cả thần cô như anh còn xuất hiện. Luyện đan cũng không có gì lạ rồi. Củ nhân sâm to thế này. Cái linh chi này to quá. To quá đi mất. Còn cái này nữa. Những thứ này cô đều biết sao? Nhà tôi có ngành công nghiệp dược liệu mà. Thời đại này thật sự có loại dược liệu như vậy tồn tại sao? Rốt cuộc hắn làm sao có được?
Đừng đá nữa. Đừng đá nữa mà. Cô làm gì vậy? Những thứ này đè tôi suốt đường đi. Vai tôi đến bây giờ vẫn còn đau nhức. Những dược liệu này rất đắt. Người phá của như vậy không sợ bị sét đánh sao? Những thứ này đều đào trong vườn thuốc nhà tôi. Vốn dĩ lúc không có lương thực, cứ thế ăn thẳng như cơm. Tôi nghĩ nó khá rẻ. Nghèo quá mà, hết cách rồi. Chỉ có thể tặng cô những thứ này, đào bừa thôi sao? Lúc xuống núi, không có tiền lộ phí. Tôi còn bẻ nửa củ nhân sâm. Đổi với dân làng được 200 tệ. Mới mua được vé xe. Nửa củ nhân sâm. 200 tệ sao? Sao vậy? Triệu Thiên Sư, ngài vui là được. Cho tôi nghỉ một lát. Nếu cô chê những thứ này ít, vườn nhà tôi còn nhiều lắm. Thật hay giả vậy? Lừa cô làm gì? Nhưng mà ông cậu của cô ấy, cũng tức là sư phụ của tôi, ông ấy nói với tôi, nếu hai chúng ta không sinh được con trai, ông ấy sẽ không cho tôi về. Tôi sinh. Đùa thôi. Cô không biết sao? Đùa mãi rồi. Sẽ thành thật đấy. Mới không thành thật đâu. Anh vẫn nên chuyên tâm luyện đan đi. Cái nồi này của anh luyện đan được không đấy? Nó không nổ đấy chứ? Cô đi, lấy cho tôi cái ghế đẩu bên trong kia, mang lại đây, nghỉ một lát. Tôi thích cái vẻ ngoan ngoãn này của cô quá đi mất. Anh làm gì đấy? Đồ keo kiệt nhà cô. Cái này còn bao lâu nữa? Ít thì nửa canh giờ, nhiều thì 1 canh giờ. Thời gian chênh lệch nhiều thế sao? Thế còn phải xem chất lượng nồi nhà cô thế nào. Tôi đã bảo cái nồi này luyện đan không được mà. Nó thật sự nổ rồi. Anh làm gì đấy? Đồ lưu manh. Vẫn chưa ôm đủ ấm mà. Ôm thêm lát nữa đi, anh tránh xa tôi ra. Nhưng sao bên chúng ta không bị ảnh hưởng bởi sóng xung kích của vụ nổ nhỉ? Tôi biết rồi. Nhất định là tôi có quý nhân phù trợ. Ông trời phù hộ cho tôi rồi. Phải, đúng là có quý nhân phù trợ. Chồng phù hộ. Anh thôi đi. Nói đi, có phải anh giở trò quỷ không? Là tôi giở trò. Nhưng tôi không giở trò quỷ. Đây cũng không phải là luyện đan của tôi. Nổ là chuyện sớm muộn thôi. Cho nên tôi đã sớm ở chỗ chúng ta ôm nhau này, thi triển chút pháp thuật. Thì ra là vậy. Ai ôm với anh? Mùi gì thơm thế nhỉ? Đan dược của cô luyện xong rồi đấy. Đây chính là nguyên khí hoạt sao? Anh thật sự dùng cái nồi này luyện ra rồi. Vớ vẩn. Đây chính là hàng tuyệt phẩm đấy nhé. Là thượng phẩm nhất trong các cấp bậc đan dược. Thượng phẩm nhất. Cấp bậc đan dược chia làm 5 cấp. Là tuyệt, thượng, trung, hạ, phế. Cái cô cầm đây chính là tuyệt phẩm. Công hiệu lớn nhất, hao hụt dược lực ít nhất, lại không có chút tác dụng phụ nào. Tôi hiểu ý anh rồi. Có phải là nói anh rất lợi hại không? Đương nhiên rồi. Chồng cô lợi hại nhất. Lưu manh.
Tôi tiến bộ vượt bậc rồi đấy. Sư phụ tôi còn chưa chắc đã luyện ra được đan dược phẩm chất như thế này đâu. Tự luyến. Nào, hàng của thiên sư sản xuất đan dược có lương tâm, vừa ngon lại không mất mạng người. Ấm quá, thoải mái quá. Cái này, cái đó có chữa được cái kia không? Cái kia chính là cái đó. Đau bụng kinh. Phí của trời. Mặc dù nói rằng nguyên khí của cô bây giờ đã hồi phục không ít, nhưng mà thuốc này cô vẫn phải duy trì, tiếp tục dùng. Một tuần uống 1 lần, uống 10 lần, đảm bảo cô sẽ không bị bệnh gì cả. Được. Tôi buồn ngủ rồi, đi ngủ trước đây. Hóa ra là được chủ động hôn. Là cảm giác này sao? Nhưng mà một tên thầy Pháp Nam Dương cũng dám đến hoa hạ rộng lớn của ta gây họa. Mưu đồ chiếm đoạt. Lại còn là Dương Thọ, của vợ tương lai của Triệu Phỉ ta đây. Rất tốt. Đã đến lúc phải tính sổ với ngươi rồi. Lâu như vậy rồi, quyết chú thế mạng vẫn chưa có phản ứng, nhưng cũng chưa mất hiệu lực. Điều này chứng tỏ năng lực của thằng nhóc hoa hạ này vẫn dưới ta. Xa xa, yên tâm đi. Thằng nhóc hoa hạ này đã hết trò rồi. Con lừa này, ông đây là con hổ, sẽ ăn thịt ngươi. Yên tâm đi Xa Xa, con cứ yên tâm ngủ đi. Bố còn hy vọng có thể nhìn thấy nụ cười của con. Không cần hoảng sợ, bạn ngoại quốc. Ngươi đến đúng lúc lắm. Khỏi để ta phải đi tìm ngươi. Là một thầy Pháp Nam Dương. Tiếng Hán của ngươi nói cũng khá giỏi đấy chứ. Bây giờ ta cho ngươi 2 lựa chọn. Thứ nhất, một là ngươi trả lại Dương Thọ. Thứ hai, mất mạng. Vậy ta chọn cái thứ ba. Ngươi mất mạng. Vậy thì phải xem ngươi có thực lực đó không. Đi thôi, chúng ta ra ngoài. Ngươi làm người cũng khá chính trực đấy. Nhưng ngươi có biết tại sao ta lại làm như vậy không? Ta không muốn nghe ngươi nói nhảm. Khi ra tay, tốt nhất là tung ra thủ đoạn mạnh nhất của ngươi. Bằng không, ngươi ngay cả cơ hội ra tay cũng không có. Vậy thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó không. Đầu người. Đây là đầu của sư phụ ta. Ông ấy vì để ta luyện thành quỷ dáng bản mạnh nhất, tự nguyện dâng đầu cho ta. Ta đã đổ đầy thủy ngân vào trong đó, tu luyện 3 năm, cuối cùng cũng luyện thành thứ trên đời này, quỷ dáng đầu bạc mạnh nhất. Sợ rồi chứ gì. Ta biết ngươi sợ rồi, nhưng đã muộn rồi. Ngươi yên tâm đi. Ta thấy vừa nãy ngươi rất lễ phép với con gái ta. Lát nữa ta sẽ chôn ngươi ở đây. Sư phụ nói không sai. Cho dù bên ngoài là thời Thái Bình thịnh thế, cũng vẫn có rất nhiều tồn tại phi phàm. Không ổn rồi.
Sao có thể chứ? Ngươi tuổi còn trẻ, lại có sức mạnh lớn đến vậy. Ngay cả quỷ dáng đầu bạc của ta đều vô dụng với ngươi. Có lẽ là trời sinh khắc chế đi. Người Hoa Hạ chúng ta từ xưa đã mạnh hơn các ngươi rồi. Khoan đã, trước khi ta mất mạng, có thể cho ta biết ngươi tên là gì không? Muốn đến chỗ Diêm Vương cáo trạng ta sao? Không có cửa đâu. Ta còn tưởng sẽ có bảo bối gì chứ. Ngươi dù sao cũng là một dáng đầu sư Nam Dương, sao lại thảm thế này? Lẽ ra cô ấy đã mất mạng từ đầu tháng rồi, nhưng lại cố gắng kéo dài mạng sống ở lại thế giới này. Tình huống bây giờ, trừ khi sư phụ ta đích thân đến, nếu không ta cũng không có cách nào. Ngươi cũng đừng trách ta. Dương thọ này vốn dĩ thuộc về Uyển Nhi, ta chỉ đến lấy lại thứ không thuộc về ngươi. Kiếp sau hãy đến Hoa Hạ, là một người Hoa Hạ đường đường chính chính. Đã muộn thế này, anh đến chỗ tôi làm gì? Là vàng thì sớm muộn gì cũng tỏa sáng, là vợ chồng thì sớm muộn gì cũng phải động phòng chứ. Khoan đã, chúng ta bây giờ thế này có phải quá sớm không? Quá nhanh không? Ít nhất chúng ta cũng phải tìm hiểu nhau nửa năm chứ. Nửa năm thì nửa năm, cứ quyết định thế đi. Đáng ghét, lại bị anh ta dùng một câu nói tùy tiện đã mắc bẫy rồi. Anh đến chỗ tôi không phải vì chuyện này. Đương nhiên không phải. Anh tuy là một quân tử chính trực, nhưng kỳ hái hoa đã hẹn rồi, sao có lý nào không hái? Được rồi vợ, em nằm xuống đi. Anh sẽ trả lại toàn bộ dương thọ mà em đã mất, toàn bộ hồi phục cho em, được. Nhưng mà chú ý lời nói của anh đấy, tôi vẫn chưa phải vợ anh đâu nhé. Sớm muộn gì cũng phải gọi mà. Sớm muộn gì cũng vậy thôi. Đồ lưu manh, anh dám lén hôn tôi. Sáng nay là em lén hôn anh trước mà. Tôi được đằng chân lân đằng đầu. Đồ lưu manh. Ai đấy? Trước đây là tên vô lại nào nói là sẽ đi học cùng tôi ấy nhỉ? Dậy đi thôi, sáng nay có tiết học đấy. 5 phút nữa. Được rồi, vậy tôi đợi anh ở tầng 1. Uyển Nhi, sữa cô cần đây. Uống một cốc sữa, cả ngày tinh thần sẽ tốt hơn đấy. Cho thằng nhóc thối đó sao? Bây giờ hắn không thối chút nào nữa rồi. Thơm phước ấy chứ. Xem này, mới có mấy ngày thôi mà. Nó thì không thối nữa rồi, nhưng Uyển Nhi nhà mình thì thối lắm. Mùi chua loét. Chị đừng nói người ta như thế chứ. Được, được, không nói nữa, không nói nữa. Mấy giờ rồi mà vẫn chưa xuống? Tên Triệu Phỉ đáng ghét, tên vô lại đáng ghét. Tên vô lại đáng ghét nhà anh. Tên vô lại đáng ghét, sao anh không đắp chăn? Tôi xem một chút, cũng không quá đáng đâu nhỉ. Dáng người cũng được đấy, là kiểu tôi thích. Tên vô lại đáng ghét, thật sự tưởng tôi không gọi anh dậy được sao?
Dậy mau đi, bà con ơi, lấy mạng người rồi. Đây chính là cảm giác của sinh viên đại học. Hơn hẳn cái rừng sâu núi thẳm của tôi, nhiều lắm. Đi thôi. Anh mạnh tay quá. Anh bóp đau tôi rồi. Được rồi. Sau này tôi nhẹ tay hơn là được chứ gì. Kia không phải Lâm Uyển Nhi sao? Cái gã đàn ông kia là ai? Tôi gặp hắn rồi. Hắn chính là cái tên ăn mày hôi hám hôm đó vác bao tải ở cổng trường. Tên vô lại thối tha. Anh làm gì đấy? Hai chúng ta là tình nhân, là người yêu. Vậy thì phải có dáng vẻ của tình nhân chứ. Nếu không, người khác còn tưởng Lâm Uyển Nhi cô là hoa không có chủ. Ai cũng muốn thử. Tôi không cam lòng đâu. Anh làm tôi đau rồi. Chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Được rồi, tôi nhẹ tay hơn là được. Đi thôi. Đông người thế này, anh buông ra đi. Không buông. Đây là phúc lợi khi tôi đưa em đi học mà. Tạo nghiệt thật. Chư vị, kẻ hèn này là đến đưa vợ đi học. Sau này chúng ta chính là bạn cùng lớp. Xin mọi người chiếu cố nhiều hơn. Chiếu cố nhiều hơn nhé. Xấu hổ quá đi. Uyển Nhi, chiều nay cùng đi dạo phố nhé. Được thôi. Vừa hay, thiếu người xách đồ. Gì cơ? Dạo phố? Tôi không có thời gian. Một người đang ngủ. Sao có thể nghe thấy chúng ta đang nói gì? Chiều nay tôi phải đi chọn gỗ để điêu khắc một ông thần tài cho nhà cô. Hai người đi đi. Tôi đi trước đây. Tên Triệu Phỉ đáng ghét, Triệu Phỉ thối tha. Ở đây không có món đồ nào là thật cả. Thế này mà còn muốn câu được con mồi lớn, mới là chuyện lạ. Tiểu thiên sư, tôi mong sao mong chăng, cuối cùng cũng mong được cậu đến rồi. Cái này là tôi đặc biệt tìm luật sư soạn thảo. Tôi 3, cậu 7, không lừa già dối trẻ. Cái cửa hàng này của ông thảo nào không có ai đến. Thứ nhất, hàng hóa quá thô. Thứ hai, ông còn chẳng lắp điều hòa. Vừa bước vào cửa cứ như cái lồng hấp vậy. Cậu nói đúng. Cậu nói đúng. Mát không? Tiểu đại sư, bàn tay này cứ như nhiệt độ đầu đông vậy. Chẳng lẽ vừa xuống từ xe có điều hòa? Không phải. Cầm thử xem. Đây, viên ngọc cổ này chắc chắn giá trị không nhỏ nhỉ. Nhưng lão Lưu tôi đây rất am hiểu về đồ cổ. Tôi cũng chưa từng nghe nói có loại hàn ngọc như thế này bao giờ. Ngọc cổ. Lật lại xem nào. Tiểu Chư Bội Kỳ. Cái này ý là gì? Thì không cần tôi nói nhiều nữa nhỉ. Chắc hẳn ông cũng hiểu được. Tiểu đại sư, khối ngọc này là cậu làm sao? Là tôi mấy hôm trước trên đường đến Giang Bắc thấy nóng, tiện tay làm ra thôi. Khối thần ngọc như thế này lại là cậu tiện tay luyện chế ra sao? Bội Kỳ ơi Bội Kỳ, mày đúng là một tiểu chư mà. Tục ngữ nói rất đúng, vật hiếm thì quý. Cho nên kế hoạch của tôi là trước tiên luyện chế 3 miếng băng bội, sau đó ở con đường Đinh Giáp này tổ chức một buổi đấu giá nhỏ. Liên tục 3 ngày, mỗi ngày tung ra một miếng để tạo hiệu ứng, thu hút khách hàng. Còn trong mấy ngày này, tôi sẽ đi đến những nơi khác, bán đồ cổ văn vật, dạo một vòng, săn tìm hàng thật. Sau khi đặt nền móng vững chắc, tự nhiên sẽ có lượng khách ổn định. Kế hoạch hoàn hảo. Tiểu đại sư,
Lão Lưu đây, bây giờ nói thẳng với cậu thế này. Cậu nói một thì tôi tuyệt đối không nói hai. Cho dù cậu bảo tôi úp chậu phân, tôi cũng lập tức làm theo. Được rồi, đừng ba câu không rời cái chậu phân nữa. Cái tôi cần là người thực sự có thể làm việc cho tôi, trợ thủ đắc lực. Lần này đến, tôi còn có một chuyện nữa. Tiểu đại sư xin cứ nói. Chỉ cần làm được, tôi đều có thể làm thay cậu. Lên núi đao, xuống biển lửa cũng được. Ông có quen ai thẩm định cổ mộc không? Cổ mộc? Không phải chứ? Thật sự có một cái tiệm như vậy. Hơn nữa, chủ tiệm ghi rõ rằng một thật 9 giả, sau đó dùng hộp đậy lại, cho khách đánh cược gỗ, 1 lần 1 vạn. Thú vị đấy, nói kỹ hơn xem nào. Cậu tuyệt đối đừng nóng vội mà đi thử vận may. Theo tôi thấy, chẳng có cái nào thật cả. Cái này hoàn toàn là chuyên để lừa những kẻ ngốc, ném tiền vào để chơi cảm giác mạnh. Theo lý mà nói, đánh cược gỗ hẳn là giống đánh cược đá quý, cũng không thể đậy lại không cho người ta xem chứ. Tiểu đại sư kiến giải cao siêu thật. Người mua có thể thò tay vào sờ, cũng có thể người mùi. Mỗi hộp giới hạn thời gian 5 phút. Chỉ duy nhất là không được nhìn. Một thời gian trước, tôi thấy một khách hàng đánh cược trúng một khối hoàng hoa lê. Cậu đoán xem thế nào? Mở ra xem thì bên trong toàn bộ đã thối rữa, cùng lắm chỉ nhặt được vài hạt chuỗi mà thôi. Đây không phải lừa đảo thì là gì? Thú vị đấy. Đi, đưa tôi đi xem thử. Tiểu đại sư, cậu đừng kích động. Đừng cản tôi, đi nhanh đi. Tôi sờ thử được không? Mời. Lão Vạn, ông xem ai đến này? Chẳng phải Lưu lừa bịp sao? Ông đến làm gì? Tôi nói cho ông biết nhé, tôi không có tiền cho ông vay đâu. Rượu cũng không có, đến hạt lạc cũng không có một hạt. Ông già này danh tiếng quả nhiên rất tệ mà. Lão Vạn, ông xem, vị tiểu đại sư này, bây giờ tôi là tay sai trung thành của cậu ấy đấy. Nói cách khác, bây giờ cậu ấy là ông chủ của tôi. Có bản lĩnh, ghê gớm lắm đấy. Cửa hàng của tôi sắp sửa như cây khô gặp xuân, lại đâm chồi nảy lộc. Anh pha trà ngon đãi khách đi, anh ấy muốn đánh cược gỗ. Cậu em, xưng hô thế nào đây? Triệu Phỉ, ông chủ Vạn. Lúc đến, lão Lưu đã nói với tôi quy tắc rồi, đều hiểu cả, bắt đầu luôn đi. Mấy khúc? Một khúc. Một khúc thì một khúc, vậy mời. Này ông chủ, tôi ưng khúc này rồi, mau mở ra đi. Chắc chắn không đổ nữa. Ông chủ, khúc gỗ trấn tiệm của ông e rằng sẽ bị tôi dinh về túi rồi. Ông chủ cầm lấy. Khúc này là của tôi rồi, không ai được tranh với tôi nhé. Mở ra đi. Vậy tôi mở cho cậu nhé. Cậu em, chơi cái này gọi là tìm niềm vui thôi mà. Tìm sự kích thích. Lần này vận may của cậu không tốt rồi. Hãy thử lại lần nữa xem sao. Ông đúng là đồ lừa đảo mà. Gỗ trấn tiệm gì chứ? Cái này chẳng khác nào lấp chỗ trống cho đủ số. Cũng được đấy. Cũng tạm được. Có thể bán được khoảng 2.000. Cậu nói gì thế? Nào, hai chúng ta thử so tài xem sao. Xin lỗi, tôi không hứng thú. Tiểu thiên sư, tình hình cậu cũng thấy rồi đấy. Cậu còn đánh cược nữa không? Bây giờ dừng tay, vẫn còn kịp. 1 vạn, không nhiều. Nếu chúng ta mà lỗ thì thứ mất đi là mất mặt đấy. Yên tâm đi, tôi tự có tính toán mà. Cậu em, có mắt nhìn đấy nhỉ? Giá của khúc gỗ này vừa vặn 2.000 tệ. Khúc gỗ của tôi ít nhất cũng đáng giá 2.000 tệ đấy. Đến lúc cậu mở ra, biết đâu mở ra một khúc gỗ tầm thường, chỉ miễn cưỡng mang về nhà làm thớt, chỉ là đồ bỏ đi thôi. Tôi khuyên cậu nhé, mau chóng đem số tiền nửa năm cày cuốc vất vả mới kiếm được tích góp cẩn thận đi. Cái gì? Cậu mà còn hiểu về gỗ, chẳng phải sẽ khiến người ta cười rụng răng sao? Được thôi, vậy tôi sẽ khiến anh cười rụng răng. Được thôi, vậy chúng ta cứ chờ xem.
Hàm răng lớn của tôi bình thường, cắn xương dễ như trở bàn tay. Sao lại dễ dàng bị cười dụng thế được? Đông Phương đại sư ngài, sao lại có thời gian đến đây vậy? Ở nhà rảnh rỗi thành ra khó chịu, ra ngoài đi dạo chút thôi. Bà nhà tôi sắp mừng thọ 70, cả ngày ở nhà lại nhảy đòi. Tôi làm cho bà ấy một chuỗi hạt. Tuy tôi đã nghỉ hưu rồi, nhưng ở nhà cũng không có gỗ tốt, nên đến chỗ cậu dạo chơi chút. Này, tôi cực 5 cái này không được đâu. Đông Phương đại sư, ngài là cấp quốc bảo, là tông sư thợ thủ công đấy. Ngài rất am hiểu đạo biện mộc này, sờ một cái là chuẩn ngay. Tôi không dám để ngài thử đâu. Thôi được, vậy tôi sẽ uống trà thật ngon vậy. Đợi người trong tiệm anh đi hết, đem cái báu vật trấn tiệm của anh, gỗ kim tơ nam mộc ra cho tôi sờ thử. Được, ngài cứ tự nhiên. Lát nữa tôi có trà thượng hạng chiêu đãi ngài. Được rồi. Hơi thú vị đấy nhỉ. Cái này so với cái vừa nãy, gỗ kim tơ nam mộc rách nát gì đó tốt hơn nhiều. Với cái mà hồi nhỏ tôi ở Sơn Môn đã từng sờ qua rất giống. Lúc đó chỉ là trên khúc gỗ đó, chặt một nhát đã bị sư phụ treo bằng dây 3 ngày. Không ngờ hôm nay lại có thể sờ được ở tiệm này. Ông chủ, cứ mở cái này nhé. Khúc gỗ này là mấy hôm trước tôi và con trai lúc câu cá ở bờ sông vô tình câu được. Dường như là từ cây dương, bề mặt còn bị ngâm mục, vừa cạo là rơi vụn. Hoàn toàn chỉ là một khúc gỗ mục thôi mà. Trước đó còn tưởng thằng nhóc này là một cao thủ, không ngờ cũng là loại không hiểu mà giả vờ hiểu. Tiểu Hữu, hay là thế này, ngài đổi cái khác, hoặc là sau khi mở ra tôi miễn phí cho ngài cực lại một lần nữa. Tiểu Thiên Sư, hay là chúng ta nghe lời ông chủ Vạn đi, đổi cái khác. Không cần, cứ mở cái này. Được, tôi đây sẽ mở cho ngài. Đúng là một khúc gỗ thần kỳ, xung quanh còn có vụn mục như vảy cá, bề mặt nứt nẻ ngang dọc, lại còn có mùi hôi thối. Tôi nói ông chủ Vạn này, anh cũng không rửa sạch đã lấy ra rồi. Khúc gỗ này ấy, tôi đã sờ qua từ lâu rồi. Tôi ngửi một cái là biết không đáng tiền, may mà tôi không chọn. Thấy chưa? Hơn anh 1 tuổi thì kinh nghiệm hơn anh 1 năm. Đã nói với anh từ lâu rồi, bây giờ bỏ ra 1 vạn đồng mua phải một khúc gỗ mục nát như thế này, e rằng nửa năm vác gạch cũng không cóp rồi. Giữ thể diện đến mức này, đây chẳng phải là tự lừa dối mình thì là gì nữa. Bên ngoài hơi mục, mùi hơi hôi, màu chuyển đen, vụn rơi như vậy, vết nứt như móng vuốt. Đây, chẳng lẽ đây là... Không thể nào, trên đời làm gì có loại gỗ kỳ lạ này. Chắc chắn là trùng hợp. Trùng hợp? Không phải, Đông Phương đại sư, ngài nói trùng hợp gì vậy? Không có gì, chắc là mắt già của tôi bị loa rồi. Ông chủ Vạn, có dao không? Dao? Cậu bạn muốn dao làm gì? Đừng nói là chơi không nổi, định dở thói lưu manh nhé. Tôi là muốn xử lý bề mặt của nó một chút, rồi dùng nó khắc một vị thần tài. Cái gì cơ? Cậu muốn dùng khúc gỗ mục này khắc thần tài? Gỗ mục khắc thần tài? Cậu không sợ thần tài trừng phạt cậu sao? Khiến cậu nghèo cả đời, đến cả vác gạch cũng không kiếm được tiền. Ông chủ Vạn, cửa hàng lớn thế này của ông sẽ không đến nỗi không có lấy một con dao chứ? Có. Dù sao đây cũng không phải tiệm điêu khắc gỗ, chỉ có con dao này. Cậu dùng tạm đi. Được rồi. Màu bên trong này sao lại biến thành màu tím rồi? Chẳng lẽ đây thật sự là Đại sư Đông Phương? Rốt cuộc chuyện này là sao?
Chẳng phải chỉ là một khúc gỗ mục biến thành màu tím thôi sao? Ông đừng dọa tôi mà. Không đúng. Khúc gỗ đen xì này cắt xuống một miếng sao lại biến thành màu tím? Trên đời này lại có nguyên liệu gỗ như thế này. Trong sự tao nhã toát lên vẻ cao quý và bá khí. E rằng gỗ kim ti nam mộc trầm tích cũng chỉ đến thế mà thôi. Có ai biết đây là loại gỗ gì không? Tiểu Hữu, đây có phải là tử kim băng ti đàn không? Đúng vậy. Loại gỗ này có nguồn gốc từ biến thể của gỗ tử đàn lá nhỏ mặt quỷ. Bên ngoài khắp chỗ đều có vảy, vết cào, mùi thối rữa, là để bảo vệ lõi gỗ không bị động vật phát hiện. Ở nơi như Giang Bắc này lại có người biết loại đồ vật này. Quả nhiên hiếm có thật. Theo tiểu đại sư, thật nở mày nở mặt. Lần đầu tiên trước mặt ông Vạn được thể hiện như thế. Không biết Tiểu Hữu có thể cho lão phu sờ thử nó một chút không? Tiểu Hữu, xin cho phép lão phu giới thiệu cho cậu một chút. Vị này là cấp quốc bảo Công Tượng tông sư, tiền bối Đông Phương Sóc. Tôi từ chối. Thằng nhóc nhà ngươi chẳng qua là gặp may mắn chó ngáp phải ruồi thôi. Lão gia tử Đông Phương đó là Công Tượng tông sư cấp quốc bảo. Muốn xem khúc gỗ mục của ngươi là nể mặt ngươi, là phúc khí của ngươi. Tôi khuyên cậu một chút. Là lão hủ đã mạo muội rồi. Tiền bối, không phải là tôi không muốn cho tiền bối xem, mà là tôi sợ tiền bối làm hỏng nó. Hỏng? Cậu đừng có coi thường lão hủ. Cậu không muốn thì cứ nói. Lão hủ làm công tượng cả đời, lương tâm không hổ thẹn với người khác, lại yêu gỗ như vàng. Làm sao lão hủ có thể làm hỏng khúc gỗ kỳ lạ này chứ? Tiền bối có biết gỗ trăm năm như người không? Lời này không sai. Gỗ trăm năm tuổi tự có linh tính. Vậy điều này với việc cậu nói làm hỏng lại có liên quan gì chứ? Nếu ông đã biết nguồn gốc của loại gỗ này, có lẽ ông cũng biết những điều cấm kỵ. Nếu oán khí tăng lên, nó sẽ tan biến. Còn ông, tôi chỉ tính toán đơn giản. Trên người ông có mang theo oán niệm của 37 vong hồn. Nếu là một người bình thường, không thể nào được an toàn sống cho đến bây giờ. Lý do tại sao ông không bị ảnh hưởng, đó là vì ông có công đức đã tích trước đó thôi. Nhưng mà oán khí vẫn còn. 10 năm trước, tôi đã ở trên vách đá xây dựng một cây cầu. Do bên xây dựng ăn bớt nguyên vật liệu, nửa năm sau, cây cầu này đã sụp đổ. Lúc đó trên cầu có 37 người. Tất cả đều rơi khỏi vách đá. Mặc dù kết quả điều tra, đây thực sự là trách nhiệm của bên thi công, nhưng những gia quyến đó vẫn chỉ mũi nhọn vào người tôi. Tiểu Hữu, trên người tôi thật sự có 37 luồng oán khí quấn lấy sao? Công trạng trong quá khứ đã bị oán giận tiêu trừ đi 8-9 phần rồi. Bây giờ tôi không nhìn ra gì cả. Nhưng nói một cách thẳng thắn, ngắn nhất là 2 năm, nhiều thì 3 năm, ông sẽ nằm trong quan tài. Tiểu tử, mày thật sự không biết trời cao đất dày là gì, có đúng không? Dám nói Đông Phương đại sư như thế, cậu im miệng. Đông Phương tiền bối, nếu ông tin lời vãn bối, đi đến cửa hàng số 17 trên phố này, tôi sẽ giúp ông hóa giải oán niệm của 37 vong hồn này. Tiểu Hữu, tôi không biết tại sao cậu lại giúp tôi. Không vì bất cứ điều gì khác, chỉ bởi vì tôi là truyền nhân của Công Du Sách. Ông và tôi vốn sinh ra từ cùng một nguồn. Chỉ dựa vào việc ông đã dốc hết sức cho công tượng, nay để thiên hạ đều biết, có tôi trợ giúp cho ông. Công Du Sách, tại hạ bái kiến Đại Hóa Thiên Sư. Đông Phương tiền bối, không cần phải vậy. Đầu tiên, tôi vẫn chưa xuất sơn. Thứ hai, có rất nhiều người. Ông hiểu quy tắc mà. Vâng. Không hổ là tiểu đại sư, đúng là phi phàm. Lưu Lừa Bịp, cậu ấy là ai vậy? Ngưỡng mộ chứ. Đừng nghĩ là tôi không biết. Nhà ông có một vò nữ nhi hồng, chôn 10 mấy năm rồi, trừ khi ông lấy nó ra. Nếu không thì đừng nghĩ tới việc moi một từ nào ra khỏi miệng của tôi. Tiểu Hữu,
Tôi hiểu quy tắc. Tôi xin cáo từ trước. Hôm sau, nhất định sẽ đến cửa tiệm số 17 để bái kiến. Lão Lưu, lát nữa phải gom hết lớp mùn cưa có vảy trên mặt đất, nhặt hết cho tôi. Ở đây quá ồn ào, tốt hơn là tôi nên quay lại cửa hàng để khắc thần tài. Tiểu đại sư, ông chủ vạn này là một người đàn ông chăm chỉ. Mùn cưa mục nát trên đất, cứ để ông ta dọn dẹp đi. Ông biết gì mà nói. Mấy vụn gỗ này có công hiệu kỳ lạ, hầm thành cao có thể khiến xương gãy mọc lại. Chẳng phải đây là giống như cái thứ trong tiểu thuyết võ hiệp hắc ngọc đoạn tục cao sao? Tôi nói này Lưu lừa bịp, anh cũng phải để lại cho tôi một ít chứ. Để lại một ít, tiểu đại sư này thông minh lắm đấy. Chỉ thiếu một mẩu gỗ vụn thôi, cậu ấy cũng sẽ biết. Không phải, không phải. Ở đây có 9 vị thần tài, 5 vị trong tín ngưỡng dân gian, lại còn 4 vị được đạo gia ban phong. Khắc vị nào đây? 9 vị. Vậy thì khắc cả 9 vị. Khắc cả. Tiểu đại sư, 9 vị thần tài này thật sự có thể hòa thuận sao? Nếu có 18 vị, tôi sẽ mời cả 18 vị. Đúng, cậu nói đều đúng cả. Cái gì ấy nhỉ, tiểu chư bội kia à? Không, là cái kia. Có thể điều chỉnh. Cái ngọc bội điều chỉnh nhiệt độ cảm nhận ấy. Khi nào thì chúng ta đấu giá? Anh đi chuẩn bị trước đi. 3 khối đá ngọc có chất lượng tương đương, giống như khối tôi tặng cho anh đó. Rồi thì đợi ngày mai tôi tan học, tôi về luyện chế. Còn nữa, còn về vấn đề thời gian này, anh tự quyết định đi nhé. Tuân lệnh. Ông trời ơi, đời này tôi, Lưu Kim Phúc, có thể đi theo tiểu đại sư, nhất định là người tốt 10 kiếp rồi. Tiểu phỉ này, thần tài, thật sự có thể mời cùng lúc 9 vị sao? Yên tâm đi, sẽ không lâu nữa đâu. Lâm gia sẽ có đủ nội lực để gây ảnh hưởng khắp thành phố. Đồ vô lại đáng ghét, anh đừng có kiếm cớ với tôi. Giới hạn cho anh trong nửa tiếng, lập tức qua đây xách đồ. Uyển Nhi, nếm thử đi. Cũng khá thơm, cũng khá ngon. Uyển Nhi, đó có phải chú Vương không? Đồ vô lại đáng ghét, thế mà lại để chú Vương qua đây xách đồ. Này đại sư lười, chiều nay tôi vất vả lắm mới kéo Nhược Hạn đi chọn đồ cho anh cả buổi chiều, thế mà anh lại ở đây ngủ, lại còn không đi đón chúng tôi. Thật sự, anh làm người ta quá thất vọng. Vợ ơi, chiều nay anh đau bụng nên mới. Ai đau bụng tôi cũng tin, còn anh thì suốt ngày chỉ biết cười như tên ngốc. Một người có bản lĩnh lớn như anh lại có thể đau bụng sao? Sao em lại? Anh tránh ra đi. Tôi giận rồi đấy. Được rồi, chiều nay tôi cũng chỉ khắc cho nhà các cô 9 vị thần tài thôi. Làm tôi mệt đến nỗi cái đầu này vẫn còn đau nhức đây này. Đúng vậy, Uyển Nhi, bớt giận đi. Đúng là như vậy. Mấy vị thần tài đó khắc bá đạo lắm, một phát mời được cả 9 vị luôn. Ngay cả cái gỗ đó, màu tím đậm, bên trong đầy những sợi băng. Cái loại gỗ đó tôi còn chưa từng nghe nói đến. Tiểu phỉ để tìm được nó, có thể nói là đã tốn hết tâm tư rồi. Được rồi, vậy bổn cô nương tha thứ cho anh. Hôm nay anh có phải mệt lắm không? Có muốn nằm nghỉ một chút không? Nghỉ ngơi thật tốt một lát. Nhà có người vợ như thế, chồng còn cầu gì nữa? Vợ ơi, hôm nay em cũng vất vả rồi, em cũng nghỉ ngơi thật tốt đi nhé. Anh sẽ yêu thương em thật tốt. Anh.
Tên vô lại này vẫn cứ được voi đòi tiền như vậy. Nhưng mà cảm giác này cũng khá tốt đấy chứ. Còn 181 ngày rưỡi nữa. Gì mà 181 ngày rưỡi? Ngày hái hoa đấy. Anh vô lại. Anh lưu manh. Đâu có chút phong thái đại sư nào. Đại sư cũng là người, không tránh khỏi phàm tục. Đúng rồi. Hôm nay Nhược Hạ nhắn tin cho em, nói là Hoàng Thử Lang bọn họ muốn trả thù anh đấy. Hoàng Thử Lang? Tôi không có đắc tội với Hoàng Đại Tiên mà. Chính là Hoàng Hải Phong. Anh quên rồi sao? Ngày đầu tiên ở trong lớp học ấy, anh đã khiến bọn họ tự đánh nhau rồi mà. Hóa ra là hắn ta. Đúng vậy. Nghe nói để trả thù anh, ở Giang Bắc có không ít công tử nhà giàu chơi thân với hắn ta. Chiều hôm nay đều được triệu tập lại với nhau, nói là muốn tiến hành một cuộc mưu tính. Mưu tính cái gì vậy? Bởi vì chuyện anh sống ở nhà em đã đồn ra ngoài rồi, bọn họ đều nghĩ chúng ta. Anh hiểu mà. Cho nên bọn họ hình như còn mời cả sát thủ nữa đấy. Vậy thì hốt trọn ổ bọn chúng để lập uy thôi. Bọn chúng có súng, đạn không có mắt đâu. Người ta là đang lo lắng cho anh đấy. Đừng vội. Đừng vội. Người như anh cả đời sợ nhất chỉ có một thứ. Thứ gì? Cái đó đó. Vậy anh phải cẩn thận đấy. Nếu lần sau anh còn không chào hỏi mà lợi dụng em nữa, cẩn thận em sẽ bắt anh đeo cái đó đấy. Được rồi, anh sai rồi. Kỹ năng chạy xe của anh cũng không tồi nhỉ. Tiểu đại sư ngài, đây là đang diễn vở kịch gì vậy? Tục ngữ nói rất hay, phá vỡ cái cũ mới có thể đón cái mới. Đập nát những thứ bỏ đi này đều là sau khi tôi cân nhắc kỹ lưỡng rồi. Hành vi phá vỡ có thể kiếm tiền sao? Phá vỡ có thể kiếm tiền. Lão già này bình thường rất tinh danh, sao lại không nhìn ra mình đang tìm lý do để thoát nạn? Tiểu đại sư, giờ thì cậu hài lòng rồi chứ? Lão Lưu, tôi dặn ông đi làm một việc, chuẩn bị cho tôi một chậu cát mịn và một tờ giấy trắng không tì vết được đánh bóng, kích thước H 1 m x 1 m. Chuẩn bị thêm một ít màu vẽ thượng hạng. Tôi đi chuẩn bị ngay đây. Được rồi. Hàng giả không thể giả hơn được nữa rồi. Tiểu đại sư, đồ đạc đã chuẩn bị xong hết rồi. Cởi quần áo ra đi. Cởi quần áo. Uyển Nhi, nhà có khách đến rồi. Được lắm, Triệu Phỉ. Đồ trong bát còn chưa ăn xong, anh đã nghĩ đến việc mang đồ trong nồi về nhà rồi. Cái này, không. Không phải. Cô ấy là sư phụ của anh. Không, là nha hoàn thiếp thân sư phụ anh đích thân chỉ định cho anh, tên Thập Thất. Thiếp thân? Hai người đã ngủ với nhau rồi. Không phải, quan hệ của hai chúng tôi trong sạch hơn nước, trong sạch như nước tinh khiết ấy. Tiểu Phỉ đầu heo nhỏ, lúc trên đường không phải nói muốn ở chung phòng với tôi sao? Chim cúc chiếm tổ chim khách.
Vậy nên sau này, anh đối với bản công chúa khách khí một chút. Khi giới thiệu với người khác, đừng cứ một nha hoàn, hai nha hoàn. Bắt đầu từ tối nay, anh mang giường của anh, dọn đến cửa phòng của tôi. Như vậy anh sẽ ở gần tôi hơn, vẫn có thể hưởng thụ được lợi ích mà ngọc tâm hồn nguyên thủy này mang lại. Lát nữa anh sẽ đi với nha hoàn đến đường Đinh Giáp làm chút việc. Bây giờ đi đây nhé. Em cũng đi. Không thể cho các người cơ hội. Rất đẹp. Thứ mà chủ thuê muốn là cặp ở phía trước kia. Cái này tôi giữ lại cho mình. Nơi này không thích hợp ra tay. Trước tiên xem mục tiêu đi đâu đã. Thay đổi cũng nhanh thật đấy nhỉ. Tiểu đại sư xin chào. Thập thất cô nương xin chào. Phu nhân đâu rồi? Lát nữa cô ấy sẽ tới. Đi lấy 3 cái hộp trông sang trọng một chút, đóng gói nó lại, rồi dọn dẹp cửa hàng một chút. Chiều mai, chúng ta bắt đầu đấu giá. Cái gì thế này? Đại sư điển tàng sắp khai trương. Đặc biệt đấu giá 3 miếng băng bội. Toàn bộ được chế tác từ thượng cổ băng phách. Giá khởi điểm 1 nhân dân tệ, đeo bên người có thể tránh được sự phiền toái của nóng bức, càng có thể giải tỏa áp lực, không bao giờ bốc hỏa. Tính khí tốt thì sức khỏe tốt. Ngay cả bệnh trầm cảm, các loại bệnh tâm lý khác cũng có thể chữa khỏi. Sao có thể như vậy được? Cái này không phải nói nhảm sao? Đeo một miếng ngọc mà không nóng nữa. Đúng vậy đấy, bệnh trầm cảm chỉ dựa vào một miếng ngọc là chữa khỏi được sao? Đây có phải lại giở trò rồi không? Cái việc giải tỏa áp lực, hạ hỏa này nhìn qua là biết chính là câu cửa miệng của bọn lừa đảo. Đúng vậy đấy, mọi người xem cái này là gì? Cái biển hiệu to thế này, đại sư điển tàng. Ông chủ này vì lừa tiền, đến cả sĩ diện cũng không cần nữa rồi. Đúng vậy. Tiểu đại sư, không hay rồi. Cậu nghe xem bên ngoài, những người đó đang nói gì vậy? Không sao, cứ để mọi chuyện diễn ra đã. Anh đúng là giữ bình tĩnh thật đấy nhỉ. Còn cô nữa, đọc Tôn Tử binh pháp. Đây là muốn học theo cuộc đời Khải Cường sao? Tiểu đại sư, cậu xem cái tình thế này tôi tạo ra thành công thế nào đi. Đến cả người nước ngoài da trắng cũng tới rồi. Đến cả vợ tôi cũng là đối tượng để thợ săn lấy mạng. Thật là chán sống mà. Cô lại đây. Cô có thấy người nước ngoài kia ở ngoài không? Cô đi nặn một người đất sét đi. Bất kể anh ta đi đâu, cô đều phải theo dõi sát sao cho tôi. Một khi anh ta làm ra bất cứ hành động quá đáng nào, lập tức báo cho tôi. Được. Chuyện gì vậy? Im lặng. Mọi người im lặng nào. Bây giờ các vị đều đang nghi ngờ tính chân thực của vật phẩm đấu giá. Dù sao thì, nếu là vào trước đây, lão hủ cũng sẽ không tin. Nhưng mỗi một vị có mặt ở đây đều có một cơ hội tự mình trải nghiệm. Nếu không thần kỳ như mô tả trên áp phích, tôi sẽ đập nát nó ngay tại chỗ. Ai là người đầu tiên lên thử nào? Tôi. Vợ của lão Miêu sao? Hoan nghênh. Mọi người nhìn xem. Các vị nhìn bà ấy, từ đầu đến cổ đỏ bừng, mồ hôi đầm đìa. Đeo cái băng bội này của chúng tôi lên.
Cái này vậy mà thật sự mát lạnh. Đây là cái thứ gì vậy? Sao lại thần kỳ đến thế? Mát không? Mát. Sảng khoái không? Sảng khoái. Thần kỳ. Trên đời vậy mà thật sự có thứ băng bội ngàn năm này. Sao cái này lại thoải mái hơn cả ở trong phòng điều hòa vậy? Giả thôi, đây là... Không, giả đó. Chim mồi thôi, đúng là giả đó. Giả thôi mà, giả thôi. Cái tên tóc vàng kia, cậu có hiểu tiếng Hoa Hạ không? Cứ liên tục la nô. Quát, có biết chút một. Chút một. Cái đó gọi là một chút. Một bài học đấy. Người thứ hai lên sàn chính là cậu. Lên sàn đi. Lão Lưu này cũng biết chọn phết nhỉ. Mang qua đây đi. Mọi người nhìn xem, ông Tây này đần mặt ra rồi nhỉ. Cứ như chưa thấy sự đời bao giờ. Dè, cái này là thật. Tôi vốn tưởng tên sát thủ bảng vàng kia sẽ ra tay hôm nay. Ai ngờ cậu ta gửi tin nhắn nói rằng sự tình có biến, chỉ có thể đợi đến ngày mai. Hoàng thiếu gia, bên tôi có tin tức đáng tin cậy. Cái tên rác rưởi Tranh Lâm Uyển Nhi với anh đã mở một cửa hàng ở đường Đinh Giáp, tên là Đại sư Điển Tàng. Nghe nói trước khi khai trương sẽ tổ chức một buổi đấu giá kéo dài 3 ngày để tạo thế. Đấu giá? Cậu ta có thể đấu giá cái gì chứ? Hoàng thiếu gia, anh đừng nói vậy. Chuyện này đồn thổi khá kỳ lạ, gọi là băng phách ngàn năm gì đó. Nghe nói đeo trên người có thể hạ nhiệt giải nóng, còn có thể chữa bệnh tim. Lúc đó tại hiện trường buổi chiều có hơn 100 người đã thử hết rồi. Toàn Vũ, cái trò lừa đảo này từ hơn 800 năm trước đã bị loại bỏ rồi. Cậu còn tin sao? Tôi không có ý đó. Ý tôi là loại người này đánh mất mạng một vậy chẳng phải quá dễ dàng cho cậu ta rồi sao? Chi bằng chúng ta ngay tại hiện trường buổi đấu giá của cậu ta gây chuyện cho cậu ta, rồi sau đó đập nát cửa hàng của cậu ta, cho cậu ta trước khi mất mạng lại thêm bực bội. Chẳng phải càng tuyệt hơn sao? Đúng là tuyệt. Nhớ kỹ, mang theo nhiều người biết đánh một chút. Chúng ta cứ đứng sau lưng cậu ta. Thằng nhóc này đúng là hơi kỳ lạ. Đi giặt cho tôi. Theo dõi sát sao của người đất sét, tên sát thủ đó không đi đâu, mà là đến một khách sạn, ngủ trên sân thượng. Không đi đâu sao? Nha hoàn nhà cô không giặt tất cho chủ nhân sao? Tiểu Phỉ, chuyện lớn không hay rồi. Không biết ai đăng bài trên chợ đen. Mục tiêu chính là cậu và Uyển Nhi. Đã có một vị sát thủ bảng vàng tên Bất Bại đã nhận đơn rồi. Cậu có muốn ra ngoài trốn một chút không? Trốn sao? Không cần đâu. Chiều nay tôi đã phát hiện ra tên sát thủ đó rồi. Còn người đang nhiệm vụ chính là Hoàng Hải Phong của Hoàng gia Giang Bắc. Hoàng Hải Phong sao? Điều này không thể nào đâu. Chúng ta và Hoàng gia là thế giao. Hoàng Hải Phong chỉ là một tiểu bối. Sao cậu ta dám làm như vậy? Chuyện này ông không cần lo nữa, tôi sẽ xử lý. Ông yên tâm, tôi dùng nhân cách của mình đảm bảo Uyển Nhi nhất định sẽ không sao. Đúng rồi, ngày mai cửa hàng của tôi tổ chức đấu giá, xin nhạc phụ đến ủng hộ. Nhất định sẽ đi. Hoàng Hải Phong dám làm như vậy, chắc hẳn đã được cha cậu ta Hoàng Tiết Sơn ngầm cho phép. Mục đích là để chèn ép Lâm gia chúng ta, muốn giành được thị phần lớn hơn, từ đó một lần nuốt chửng. Theo điều tra của tôi, chuyện này còn có tiểu bối của 7 gia tộc khác tham gia. Bọn họ phía trên chắc là đã thương lượng với Hoàng gia rồi, muốn cùng nhau chia chác Lâm gia. Thật sự coi tôi là quả hồng mềm dễ nắn bóp sao? Bây giờ tôi có 9 vị tài thần tọa chấn, đã sớm khác xưa rồi.
vì tiểu phỉ không để chúng ta can thiệp chuyện của vãn bối. Vậy thì chúng ta cứ trực tiếp khai chiến với gia tộc của bọn họ. Gần xong rồi, bắt tay vào làm thôi. Vâng. Mau nhìn chiếc xe màu đen kia. Đó chẳng phải là xe riêng của Lâm gia sao? Đúng rồi, chính là nó. Không ổn rồi. Lẽ ra phải nghĩ đến Lâm Tiêu Long sẽ đến ủng hộ rồi. Mau nhìn, cha em đến rồi. Để anh đi đón. Cha. Triệu đại sư, may quá tôi đã đến kịp. Tôi đến mà không được mời. Phải thưởng cho tôi một ly trà đấy nhé. Ông lão này trông quen quen nhỉ. Đây chẳng phải là bậc thầy của giới y học, giáo sư Hứa Thừa Phong sao? Cứu sống vô số người, được mệnh danh là hoa đà tái thế đấy. Sao ông lão này lại đến đây? Nghe lời ông ấy nói, thằng nhóc thối này căn bản không hề mời ông ấy. Sao ông lão này lại đến? Thật là ngầu quá đi. Thế mà lại đi xe cứu thương đến. Hoan nghênh. Ông đến được thật là vinh hạnh cho tôi. Ai đây vậy? Không ai nói gì nữa sao? Đây chẳng phải người Giang Bắc sao? Sao anh ta lại đến? Hai người quen nhau sao? Lần trước chính là thằng nhóc hỗn xược này trói tôi đi chữa bệnh cho vợ cậu ta. Thầy của tên này có phải là Lý Thụ Nhân không? Đúng vậy, hiệu trưởng đại học Giang Bắc. Lý Thụ Nhân chính là thầy của cậu ta. Thì ra là vậy. Hoan nghênh. Nghe danh đã lâu. Thân phận của tôi đặc biệt. Món quà nhỏ không đáng kể. Phong thủy cửa hàng của cậu không tồi. Chỉ 2 chữ thôi, hòa hợp. Chắc hẳn sau này cũng không ai dám đến gây rắc rối nữa nhỉ. Tôi đây cũng không thích mắc nợ ân tình. Tôi cũng nhắc nhở anh một chút. Thú vị đấy. Tôi vô cùng đề cao. Tôi muốn xem thế nào là đại sư. Anh có một cô con gái, là con một đúng không? Ghi nhớ một điều này. Bắt đầu từ tháng này, chú ý đến chế độ ăn uống của cô ấy. Tôi chỉ có thể nói đến đây thôi. Những điều khác là thiên cơ bất khả lộ. Xin lỗi. Buổi đấu giá bây giờ chính thức bắt đầu. Giá khởi điểm 1 tệ. Tôi 30 vạn, 50 vạn, 1.000 vạn. Ông ở đây phá đám cái gì vậy? Ông muốn tôi để Lâm ra trên dưới mỗi người một miếng sao? Không phải nói chỉ có 3 miếng sao? Chẳng lẽ là hàng chợ? 1.100 vạn, 1.100 vạn, 2.000 vạn. Thanh toán bằng đô la Mỹ được không? Ông Tây này giàu thật. Vị quốc tế này đã ra giá đến 2.000 vạn. Còn ai cao hơn anh ấy không? Khối băng phách ngàn năm này là báu vật của Hoa Hạ. Báu vật Hoa Hạ không thể rơi vào tay người nước ngoài. 2.100 vạn, 2.100 vạn rồi. 2.500 vạn, 2.600 vạn, 3.000 vạn. 3.000 vạn sao? Tính cậu ác đấy. 3.000 vạn lần thứ nhất. Tôi là Diệp Dương, giúp tôi ra giá 10.000 vạn. 3.000 vạn lần thứ hai. Khoan đã, tôi 10.000 vạn. Thành công. Nhiệm vụ hoãn lại 1 ngày. Tôi nhất định phải lấy được ngọc bội mới ra tay. Vậy cậu đi cướp đi. Cậu không phải sát thủ sao? Cướp một miếng chẳng phải được rồi sao? Hiện tại đang âm thầm theo dõi. Có rất nhiều người đang nhắm vào miếng ngọc bội này. Nếu miếng ngọc bội trên tay cậu ta không thể bán hết, tôi ra tay sẽ mang lại rất nhiều rắc rối. Đồ khốn. Toàn là đồ khốn. Đồ khốn. Alo,
Tiểu đại sư, buổi đấu giá lần thứ 2 hôm nay cũng rất thành công. Giá cuối cùng là 19.000 vạn. Vẫn là người nước ngoài đó sao? Không, là người khác. Được, tôi biết rồi. Xem ra trận cuối cùng vào ngày mai. Tên sát thủ đó chắc chắn sẽ ra tay bằng mọi giá để lấy miếng băng bội cuối cùng này. Xong rồi. 27.000 vạn. Bị tên tóc vàng đó mua mất rồi. Này lão Lưu, ông đừng đưa cho anh ta vội. Mang ngọc bội đến đây. Vì sát thủ bảng vàng là nhắm vào mình và Uyển Nhi, vậy mình phải bắt quả tang Hoàng Hải Phong là kẻ đứng sau. Được rồi, đưa cho anh ta đi. Thằng nhóc danh, cậu còn chưa có mạng để lấy tiền của tôi đâu. Người phụ nữ đó tối nay cũng là của tôi. Anh ta đã đeo miếng băng bội đó lên rồi. Nói là tối nay muốn làm tôi tứ chi phế lìa. Đáng đời. Anh ta còn để mắt đến cô. Cái vẻ mặt anh ta nhìn cô vô cùng bị ổi. Nói là muốn như vậy. Cút. Anh đang làm gì vậy? Đây là thế thân. Nói cho tôi biết bát tự sinh thần của cô. Làm gì? Vì anh ta thèm muốn cô chảy nước miếng. Vậy tôi sẽ lợi dụng điểm này. Một chữ. Canh cây đợi thỏ. Đó là 4 chữ. Nhìn là biết cô chưa xem Chí Thủ Uy Hổ Sơn bản của Từ Khắc. Mục tiêu, Thăng Long Phủ. Sát thủ chuẩn bị ra tay rồi. Không ngờ lại tự dưng mình đến tận cửa. Vậy tôi sẽ không khách khí nữa. Hello, trùng hợp quá. Anh cũng ở đây sao? Người đã ở đây rồi. Cậu qua kiểm hàng đi. Tên này đầu óc có vấn đề rồi. Không ngờ lại sờ soạng một khúc gỗ hăng say như vậy. Thấy chưa? Tôi đã có tầm nhìn xa trông rộng thế nào. Nếu không thì người bị sờ soạng chính là cô rồi. Anh ta sẽ mất mạng rất thảm. Dù kẻ bị mạo phạm là thế thân. Cô đừng đi, quay lại đây. Phía sau còn một tên trồn hôi cần xử lý nữa. Cô đi rồi, tôi ra tay sẽ không có danh nghĩa gì cả.